quay đi. Đấy, quay bị kẹt. Đấy, thế thôi, được rồi. Xong rồi quay đây đóng cắt từ từ, quay ra đây nữa. Đây là đóng cắt không được này. Lại không được. Đấy. Ok. Cái lỗi tích năng bánh răng bị trượt. Tích năng trượt. Đồng thời lúc này là trạng thái máy cắt sẽ nằm ở trạng thái lơ lửng giữa đóng thì không đóng hẳn, cắt cũng không cắt hẳn. Nguyên nhân thì là do cái phần cơ khí ở đây nó bị kẹt. Lúc này chỉ cần thao tác là bậy cái vị trí này lên là nó sẽ trả được cho cái vị trí bánh răng này về đúng vị trí để tích năng bằng tay.